Rồi, nói tiếp phần bài học trước nha. Bây giờ chúng ta đi đến phần 2. Đó là bội chung nhỏ nhất. Bội chung nhỏ nhất của hay là nhiều số á, nó là số nhỏ nhất khác 0 ở trong tập hợp các bội chung của nó. Là nó ngược cái phần ước chung lớn nhất. Ước chung lớn nhất thì mình lấy con số lớn nhất, còn ngày bội chung nhỏ nhất thì mình lấy số nhỏ nhất. Ví dụ mình có hai số 4, 8. Bạn có là bội của 4 thì nó bằng là 0, 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40. Bội của 6 thì nó bằng 0, 6, 12, 18, 24, 30, 36, 42. Như vậy thì mình suy ra bội chung của nó là gì đây? Bội chung của 4, 6 thì nó bằng 0, 12, 24, 36. Rồi, ở đây vậy mình lấy số nào bạn? Bội chung là con số khác 0 nha, bội chung nhỏ nhất là con số khác 0. Mình sẽ suy ra bội chung nhỏ nhất của 4, 6, tức là nó bằng 12. Rồi, mình có những cái nhận xét sau đây về cái bội chung nhỏ nhất. Chú ý nè, tất cả các bội chung của 4, 6 đều là bội của bội chung nhỏ nhất của 4, 6. Đó là cái chú ý thứ nhất. Cái chú ý thứ hai, bội số tự nhiên đều là bội của bội. Mình suy ra bội chung nhỏ nhất của 1 A thì nó bằng A, hay là bội chung nhỏ nhất của 1 A B thì nó cũng bằng là bội chung nhỏ nhất của A B. Mình đi đến một cái chú ý thứ ba, đó là cách tìm bội chung nhỏ nhất. Thì đầu tiên các bạn là cũng sao phân tích ra thừa số nguyên tố.
Cái bước thứ hai á, là các bạn tìm ra các thừa số chung và riêng. Mình chọn ra là rồi, mỗi thừa số thì sao? Mình lấy với số mũ lớn nhất. Thì tích của nó chính là bội chung nhỏ nhất. Đó là cách tìm bội chung nhỏ nhất. Ví dụ cũng sử dụng hai số 46 nha các bạn. Mình có là 4 tức là 2 mũ 2 nè, 6 tức là 2 nhân cho 3. Suy ra bội chung nhỏ nhất của 4, 6 nó bằng gì đây? Cái phần chung của nó là số 2 nè. Mình sẽ lấy số mũ lớn nhất là 2 mũ 2. Rồi cái phần riêng của nó là 3. Mình viết số 3 ra, như vậy bạn có nhớ bạn 4 nhân cho 3 bằng 12. Rồi các bạn đi đến cái chú ý thứ tư. Nếu các số đã cho từng đôi một là nguyên tố cùng nhau. Bạn chú ý câu này nha, từng đôi một là nguyên tố cùng nhau. Thì bội chung nhỏ nhất là tích của các số đó. Ví dụ mình có là bội chung nhỏ nhất của 3 này, 5 này, 7. Đó mình thấy nó là nguyên tố. Trình độ 1 của nó là nguyên tố cùng nhau nha. Như vậy thì sao? Nó là tích, tức là bằng 3 nhân cho 5 nhân cho 7 bằng 1, 0, 5. Rồi, cái chú ý thứ 5. Trong các số đã cho, nếu số lớn nhất là bội của tất cả các số còn lại. Thì nó là bội chung nhỏ nhất của các số đó. Ví dụ bội chung nhỏ nhất của 12, 72, 36. Số lớn nhất của nó là 72. Vì sao? Vì mình có là 72 nè, nó sẽ chia hết cho 36, và 72 nó cũng chia hết cho 12.
Một chú ý quan trọng mà các bạn ứng dụng cho bài tập nè, mình sẽ có gì đây? Ước chung lớn nhất của hai số AB mà mình nhân cho bội chung nhỏ nhất cũng của hai số AB đó thì nó bằng là A nhân cho B. Đây là công thức đặc trưng nhất của bội chung và ước chung. Cái bài toán của bội chung nhỏ nhất đó là gì? Nó cũng giống như ước chung lớn nhất các bạn. Đó là bài toán đặc trưng này. Là tìm bội chung khi biết bội chung nhỏ nhất. Ví dụ mình lấy số 2, số 4, số 6 là ví dụ đi, 4, 6. Như vậy mình sẽ suy ra bội chung của 4, 6 thì nó bằng bao nhiêu đây? 0, 12, 24, 36 vân vân. Đó. Trên đây là những kiến thức cốt lõi về bội chung nhỏ nhất. Các bạn về coi kỹ phần này nha, để mình ứng dụng vô mình giải bài tập. Bài học của chúng ta hôm nay đến đây kết thúc. Chào các bạn.